biết tôi ở đấy. Thế thì hai bố con của ông xuống thế nào? Nhưng mà tôi có lỗi nhiều lắm. Đấy tôi cũng không biết nghĩ. Lần sau bố gặp ấy thì bố cũng đừng nói cho mẹ biết. Con cũng không muốn làm phiền đến cuộc sống của mẹ nữa. Đào cái củ cải này xem được nhiều cái mình lấy đi bán. Còn mình cũng già rồi mình cũng dọn mình vứt thôi để mấy nữa còn làm ruộng nữa. Thế mình đào xem có củ nào không. Còn Chắc cái món thơm này chắc lấy hết đi vứt đi. Thế xong rồi tí dọn một cái món cây thôi. Thằng nào cũng phải nhổ lên, bây giờ cứ nhổ lên xem có không. Tự nhiều thì mình đem đi bán. Hoa đẹp nữa. Mà cái hạn này không biết là mình để già lên nữa nó có lên không nhỉ? Hạn nào? Cái này mình phơi khô xong là lấy về gieo chắc là nó vẫn lên đấy anh nhỉ? Hay Chắc là lên đấy. tí em chặt một bó xong là lấy về mình phơi khô ấy, xong là để mấy nữa mình có chỗ mình gieo cho mình. Cái này chắc vẫn nên mà. Anh bóc trong này có hạt Có nhiều hạt lắm này. nó còn già rồi đấy. Hạt của nó nhiều lắm. Cái này nếu mà mình không phát đi mình để đây mấy nữa nó phát dụng xong là chắc nó vẫn lên, vẫn mọc sau đấy. Nhưng mà mấy nữa mình cũng ấy rồi. Đấy, nếu mình cấy rồi thì Cấy rồi. đấy thôi. Mà trong cái hạt của nó em xem này. Mình bóc ở trong cái hạt nó ra nó có từng cánh như kiểu nó sắp nở ấy. Nó còn săn nở ra rồi đấy. Này. Đây. Nó có 2 cánh lá luôn đấy. Đây cái đấy này. Thì em chặt lấy một bó đã. Thôi em chặt đi để anh nhổ xem có cải không. Anh cứ nhổ đi, cái nào không có thì cứ để thành đống tí ôm đi vứt ra ngoài đi. Đây này, cái này nó già hết rồi. Cái này lấy mấy cành kéo còn đủ gieo rồi đấy. Thì em cứ lấy đến một bó đi. Mà anh thấy có củ đâu. Thì hôm nọ mình gieo dày quá thì chỗ nào thưa thưa nhổ cho nó thưa này cũng có rồi. Củ này nó bé lắm. Tí lấy củ ra để riêng em này. Anh nhổ từ nãy giờ anh chưa thấy có củ đâu em ạ. Này nó thân nó bé sao ấy, nó không mọc được. Không có thì cứ nhổ dọn vứt thôi anh ạ. Này chắc do trước mình để dày quá em ạ. Chắc để dày ấy. Củ này nó mới có những củ bé bé. Củ này nên ăn không? Nên ăn mà. Thế để riêng ra nhé. Họ lấy về hầm xương hầm ấy này. Hầm xương nó ngọt mà. Củ nào to to thì anh để riêng ra hơn, củ nào không ra củ thì anh đống đây để đi vứt. Đi ôm đi vứt đi. Cái hoa này đẹp lắm, em lấy một bó thì em lấy về nhà. Đẹp thật đấy. Mình lấy một bó về tí mình cắm để ở cái bàn kia. Đẹp quá. Mình chặt đi một tí, thấy tiếc thật đấy, đẹp này. Đẹp chưa này? Đẹp thế em nhỉ? Nói về nhà thì em cắm để ở cái bàn kia. Đẹp thế. Đẹp thật đấy, em lấy về tí để trang trí nhà ấy. Nhưng mà này để bình hoa vào liệu có nên không?
Cũng đẹp không? Có mà. Cái này mình có cái lọ về cắm. Bây giờ mình không có lọ tí về em lấy cái ống cây ấy. Ống cây to to dài dài ấy, xong là cắm vào, cho đá vào. Mình cho nước vào nó vẫn được mấy ngày nó đẹp. Nó cứ đến này. Thơm nữa anh nhỉ? Thơm nữa. Mình lấy về để ở nhà kia cho nó thơm và nó cũng đẹp nữa. Mấy nữa là anh tặng em. Đẹp này. Ừ. Này em lấy về để ấy hả? Để Em lấy về để trang trí này. chứ. Mà nên em lấy được ít hạt nào chứ? Kia em lấy được một bó kia, lấy về phơi chắc cũng đủ mình gieo rồi. Ừ, cái này nếu mà em lấy dây về buộc cái không tí nó gấy ấy. Em thấy nó gấy một phần rồi. Em thấy đẹp quá nên là hái nhiều. Kia vẫn thấy còn, vừa kia vẫn còn mà. Còn nhiều lắm. Anh hái một bó thôi. Mà anh nhổ có củ đâu đây. Sao củ bó thế nhỉ? Này chắc không bó đi bán thì lấy về ăn này mà. Ừ. Anh thấy nhổ từ nãy đến giờ không có củ ấy. Cứ nhổ đi nhổ xem được ít nào thì bó đi bán thì lấy về tí. Anh đi chạy đi ra ngoài mua ít xương về hầm để cho bố ăn với. Được, này mà hầm xương ngon đấy. Ừ. Nhìn muốn ăn luôn rồi. Thì em buộc cái này cất đã, sau là hộ anh nhổ. Sau là tí mình dọn Này. cái này hết. Con bé này. Ôi đẹp lắm nhỉ. Ừ. Cái này như ở gần nhà, gần nào em cũng hái một bó về để cắm ở kia. Này em lấy về cái hạt kia về mấy nữa em gieo ở cạnh nhà ấy. Để đến mùa nó nở hoa như thế này để ngồi ngắm hoa em ạ. Cái này như cái hoa ấy thì của họ thì đẹp. Mình cất ạ. Cất đi. Em hồi nhổ đi. Hay là cái này do dày quá à? Dày quá anh ạ. Sao em gieo thưa một tí thôi. Ừ, với lại mình không có thời gian về làm cỏ nữa. Cỏ mọc hết rồi. Trồng sao phải chăm sóc một tí thôi. Mình cũng nhà mình cũng xảy ra nhiều chuyện quá nên là cũng không có thời gian về chăm sóc. Khi nào mình trồng gì ấy thì chắc mình bỏ thời gian đi để chăm sóc thôi. Thân to mà không có củ mấy. Sao mà nó không có củ? Cái này sao không có củ anh cứ tưởng về đây củ nhiều lắm chứ. Không, hôm nọ em về em thấy có củ bé, em tưởng là để đây thôi nữa đó. Cái này nó to, nó già lên thì nó sẽ to theo ấy, nên là em không nhổ. Không thì em nhổ thì nọ rồi. Nọ mà mình ngửi cái thưa một tí chắc hai củ nhiều lắm đi. Đấy, tiếc ấy, nên là bảo là để đây để cho nó nhiều củ ấy, nhưng mà nó ra mình để trong nó lại không có. Này còn thấy có mấy củ ở đây. Bây giờ thế là thì cũng phải đi ra ngoài kia gặp mẹ của đứa con Tư ấy. Không thì cái cánh cũng được mấy chục năm rồi. Bây giờ đấy cũng gặp. Bây giờ đi ra gặp, bây giờ cũng phải nói chuyện. Tại sao ngày xưa, tức là tại sao em lại bỏ anh đi, bỏ cả con nữa, đi như thế này. Ra nói chuyện cho nó, em đấy nó nói như thế nào thì mới biết được. Thôi bây giờ là mình cũng đi xuống đấy để hỏi đứa em xem, nó hỏi mấy câu chắc nó cũng không sao đâu, chắc nó cũng đồng ý thôi. Bây giờ mình không nghĩ thật đấy. Bây giờ tí nữa mình đi xuống hỏi thấy nguyên nhân nó như thế nào.
trả lời như thế nào, là ngày xưa điều kiện như thế nào để cho nó trả lời xem có phải không, hay là có đúng là tự nhiên nó cũng bỏ mình đi, bỏ hai bố con đi, hay là cái thứ mình đi xuống đấy hỏi đó. Đấy bây giờ mình cũng ra rồi xuống đấy mình cũng hỏi một lần thôi, để cho nó nói như thế nào, xong để lần sau mình cũng không dám hỏi nữa, xong mình đỡ ân hận mình. Ôi em ạ, bên này được mấy củ về, đẹp thật đấy, nhưng mà Không to mấy nhỉ? không to mấy. Chắc là mình không để được phân, với lại mình để dày quá nhỉ? Ừ. Này chắc để dày quá đi. Để không để không. Này mà để được nó to bằng cái chén uống nước của mình á, kia nó to lắm này. Để vụ sau em gieo thôi này, gieo chưa thôi. Chắc là vụ này mình gieo dày quá. Cái này chắc cứ lấy về để ăn thôi em nhỉ. Lấy về đi. Ở đây đó, để hết chỗ này đó, để dọn ruộng đã. Mấy nữa lại phải cấy nữa. To thật đấy. Đây, đây anh cũng có một củ này, Cắt về mà to. to thật đấy. Thế có tí củ này. Vậy em vừa đi để anh bê đi vứt bên dưới này. Anh vút hẳn phía dưới xa đi nhá, cái dưới đường họ đi lại nhá. Ừ. Cắt cái kia lấy. Ôi, cái này chắc ngon đấy anh ạ. Ừ. Này nếu mà lấy về hầm xương thì ngon lắm đây. Anh cắt sạch cái món dễ đi thôi. Em ơi, Ừ. đố kia anh thấy cũng không sai quả rồi, hay để anh đi dọn nốt cái đấy nhé. Ừ, dọn đi. Em đang tính tí mình dọn cả cái đấy nữa đấy. Thì em làm đây cũng phải dọn. Em cắt cái lá ra.
giờ biết nhà em ấy là ở kia rồi, nhưng mà không biết có vào không, nhưng vào lại thấy ngại ngại. Thôi nên bây giờ cứ quyết định vào thôi. Có ai nhà không? Ơ, sao mà ông biết tôi ở đấy? Tôi biết lâu rồi bà, nhưng mà tôi cũng hôm nay tôi mới đến thôi. Nhỉ, ông này sao mà biết mình ở đây à? Mình đi mấy chục năm rồi mà ông vẫn biết mình ở đây. Chắc đến đây có chuyện gì nên về đến đây ấy. Thế ông tìm tôi có chuyện gì không? Ông tôi đến chơi với bà tí thôi, cũng có một ít chuyện muốn nói chuyện với bà thôi. Thế ông vào nhà đi. Vâng. Vâng. Thế bà mọi người đi đâu hết rồi? Đi làm hết rồi. À. Thế thì ở đây đi làm việc gì? Ông thì đi làm linh tinh, con cái thì đi làm thuê, đi công ty hết rồi. Con dâu cũng đi công ty, con trai cũng đi công ty rồi. Có mấy đứa cháu ở nhà. Thế thì mới hai ông bà các ở nhà rồi. Hai ông bà với mấy đứa cháu ở nhà. Thế ông có chuyện gì nói với tôi thì ông cứ nói đi. Rồi vì hôm nay tôi cũng xuống đây với bà, thế là để nói tí cái chuyện ngày xưa thôi mà. Chuyện ngày xưa là bà như thế nào, tức là đấy bà bảo đi làm ăn xong bà lại bỏ hai bố con tôi. Cái này là trước là tôi cũng không biết nghĩ vì lúc còn trẻ tôi định đi làm ăn, nhưng mà vì lý do cũng như tôi không biết nghĩ là tôi mới bỏ hai bố con đi. Thế bà ngày xưa chê tôi nghèo à, cho nên bà mới bỏ ra đi. Tôi lúc đấy tôi cũng định đi kiếm tiền để nuôi con, nhưng mà đi là gặp ông chồng bây giờ, ông đấy cũng có điều kiện, xong tôi lại lấy ông này, xong là lại bỏ hai bố con ông. Bây giờ tôi về thì với ông, lúc đấy tôi về với ông thì ông cũng khó khăn quá thì tôi không biết nghĩ thì tôi cũng không quay về. Ông này thì có điều kiện thì tôi theo ông này. Thế anh ngủ sắp hết rồi. Ừ. Thế này mình phải phân đỗ hay sao cái món cỏ này đẹp thế thôi. Phần này nó nhiều ấy, mình chỉ phân đủ nhiều ấy. Không có hoa bí kìa, thì em hái một ít hoa về để ăn. Em tí em xong em cứ hái đi. Mình nhổ hết cái này đi để mấy nữa mình còn. Anh để ở dưới chỗ bên cạnh ấy, chỗ nào không vướng đường hỏi ấy, xong là mình đổ sang này. Để mấy nữa mình trồng vụ mới xong là mình cắm được. Mình đỡ phải chặt. Mà nay chờ đến lúc đấy lâu lắm thì mấy nữa còn phải này phải cày về cấy cơ mà. Không lâu đấy. Thì cấy ruộng nữa thì bây giờ làm sao mới chơi được. Mà cái này để hay là mình vác về tốt rồi. Cây nhìn đẹp lắm. Thì cái đây ra để cạnh kia đó. Em đi nhặt. Ô, vẫn có đỗ này. Cái đỗ này hôm nọ mình về hái mà không thấy hái hết, bây giờ nó già chắc không nên ăn. Hái ít hoa bí để ăn.
đang hái hoa bí à? Anh không hái. Cái này nó còn bé nhỉ. Bé cũng hái đi em ạ. Hái hết đây đi. Anh hái cả bí à? Anh thấy có quả nên là hái hết đi. Họ phát ruộng để làm ruộng rồi đấy anh nhỉ. Này họ phát bờ ruộng rồi đấy. Chắc hôm nào mình cũng về phát bờ ruộng đây thôi. Mà mình còn ngô nữa. Cái này cái cỏ này chắc là phải lên máy để phát anh nhỉ. Mà ngô kia còn chưa nên ăn chứ. Ngô cái chỉ lấy ngô nó lúc nào sắp cấy thì mình lấy chặt thôi. Bây giờ chưa chặt đâu. Cái này nó bị hỏng rồi. Này, Thôi được một bó rồi. Một bữa rồi. Chỗ kia như còn có. để anh đi hái nốt đi. Em lấy đi cất đi. Em lấy đi buộc em cho. Anh có hái hết rồi đấy em ạ. Chỉ có 2 quả bí đây. Hôm nọ em hái một đợt rồi. Mà anh bảo hái một cái rau này đi bán mà không có rau thì chắc mình để ăn thôi. Thôi bây giờ chắc cũng đủ rồi, mình cứ về đi. Cái này em ui. Cái này em nói biết thế. Biết không có củ cải nhiều em hái hết hoa thì cho vào cái này đầy hoa lấy về. Thôi mình đi về. Bây giờ tôi biết nghĩ rồi, nhưng mà tôi cũng có gia đình, tôi không có ai về được nữa. Mong ông mấy con tha lỗi cho tôi. Đấy, bây giờ tôi cũng không trách bà nữa, vì bà đã bỏ ra đi được mấy chục năm, 20-30 năm nay rồi. Vì tôi cũng không trách bà rồi, vì tôi muốn hỏi bà lý do tại sao đấy bỏ 2 bố con ra đi. Thế thôi. Thế ông uống nước. Vâng. Thế cuộc sống của bà ngày xưa thế bảo giàu sang lắm mà, đâu bao giờ lại ở như thế này. Nói ra thì dài dòng lắm. Ông trước kia thì nói chung thì cũng có một tí, nhưng mà ông chồng bây giờ nó phá hết rồi, bây giờ mới ở như thế. Thế thì bà cũng số phận cũng khổ đấy nhỉ. Ở với tôi cũng nghèo khó. Bây giờ bà đi lấy chồng thì bây giờ cũng nghèo khó, và chồng cũng lại bảo phá hết gia đình thế này, bà cũng rất khổ đấy. Thế cái này chắc cũng do số của tôi thôi. Thế hai bố con của ông sống thế nào? Thì bà, 2 bố con tôi cũng sống bình thường thôi. Ừ. Và cũng cả con dâu, bây giờ con ở đấy, cả con dâu rồi, có con dâu rồi, bây giờ đấy ở với cùng các con thì các con cũng chăm sóc tôi rất chuẩn lắm, và các con cũng rất thương tôi lắm. Ừ. Và gia đình tôi cũng hoàn cảnh thôi, nhưng mà tôi cứ lo lắng, để bây giờ đấy em đã bỏ ra đi rồi thì anh cứ lo lắng để mà coi các con thôi. Ừ. Thế bây giờ là được con
cái trông nom thế thì tốt rồi, còn tôi thì vất vả lắm. Thì con bây giờ chắc cũng lớn rồi nhỉ. Vâng. Từ lúc tôi bỏ đi đến bây giờ tôi không thấy bao giờ. Vâng. Đứa con bây giờ cũng lớn rồi, to cao rồi. Tôi cũng có lỗi với con. Thôi bà đừng nghĩ nhiều nữa. Bây giờ đứa con nó cũng to cao rồi, giờ cũng lấy vợ rồi, lấy vợ rồi, có con dâu rồi. Tôi bây giờ nó đấy lại ra đang tôi có phải thai nữa. có trách nhiệm với con. Nhưng mà tôi bỏ đi như thế tôi có lỗi với con nhiều lắm. Tôi hối hận lắm. Để con ra mà không nuôi con mà bỏ đi như này. Giờ chắc con nó trách tôi lắm đấy. Không bà, con bây giờ nó cũng trở thành rồi, bây giờ nó cũng chắc cũng không trách đến bà nữa đâu. Thế bây giờ con Lân con có hỏi cái gì về tôi không? Có mà, đứa con nó cũng hỏi về bảo mẹ là ngày xưa bỏ bây giờ nó ở đâu. Thế là đấy tôi mới bảo thế là đấy mới biết cái địa chỉ. Xong bảo đấy mẹ mày là ở cái khu đấy. Bảo con lúc nào rối rối thì con cứ đi lại qua đấy xem có gặp mẹ không. Hay là mẹ lại chuyển đi chỗ khác rồi. Cũng bảo con như thế. Tôi cũng thấy thương con lắm nhưng mà giờ không biết làm thế nào được. Mong ông thông cảm cho tôi. Và thôi bà ơi, bà cũng đừng khóc nữa. Bây giờ cái cuộc sống tức là bà cũng các có gia đình riêng rồi, tôi gia đình riêng rồi. Bây giờ bà cũng các con cũng trở thành hết rồi. Ở gia đình tôi hai bố con cũng các con cũng trở thành rồi. Rồi bà đừng khóc nữa. Giờ bà nhà cửa cũng nên cái gì. Giờ bà nghĩ khổ lắm rồi ạ. Thôi bà cũng phải, bà cũng không phải có lỗi với bố con tôi đâu. Vì bố con tôi cũng không ân hận đâu mà bà. Vâng, mà tôi muốn gặp con. Tôi thì ông nói không ân hận nhưng mà tôi ân hận lắm. Vì mình cũng có trách nhiệm với con. Thôi bà, cái trách nhiệm với con thế là đấy bà đã bỏ đi rồi, bây giờ đấy cũng không có trách nhiệm với con rồi. Bây giờ bà cũng khá có cuộc sống riêng, có con riêng rồi. Thì con của bà cũng trở thành đi làm ăn rồi. Thì tôi cũng, đứa con bây giờ nó cũng ở với tôi thôi, là nhìn tôi thôi. Và đấy bà đừng nghĩ nhiều nữa, vì bố con tôi cũng không trách bà đâu, bà cứ yên tâm đi. Thế ra tôi cũng bỏ con đi như thế. Ông bảo tôi không có lỗi nhưng mà tôi có lỗi nhiều lắm. Lúc đấy tôi cũng không biết nghĩ. Đấy bà, vì tôi cũng biết bà ở đây cũng lâu lắm rồi, mấy chục năm rồi. Hôm nay tôi mới xuống đây là để thăm hỏi gia đình bà thôi, xem cuộc sống của bà thôi. Và bà cũng đừng ân hận cho hai bố con tôi nữa. Rồi bà đừng khóc nữa. Hai bố con bỏ qua tất cả cho tôi nhé. Vâng, cái chuyện đấy là không sao đâu, mà bà cứ yên tâm đi, để cuộc sống của bà cho nó ổn định đi. Thôi thì tôi cũng xin phép bà nhé, tôi cũng đi về luôn thôi. Thế hai bố con đừng ân hận tôi nhá, để bảo con thế nhá.
cứ cảm thấy có lỗi với con thì đấy, mình làm mẹ mà không làm tròn trách nhiệm cho con và không nuôi được con ngày nào. Mình làm mẹ như thế mình cũng đang có lỗi thật đấy. Các bạn ở đây cũng rất khó khăn thật, nhưng mà tôi hôm nay mình đã xuống đây mình đã được thấy cuộc sống của bà như thế này, mình cũng không suy nghĩ nhiều nữa. Đây tí này nấu ăn. Thôi em cầm này đi, để anh đi chặt cái ống cây về để em cắm hoa. Anh đi chặt đi anh chặt. Cái này chắc mình để phơi ở chỗ này để cho nó Em khói. gác phơi đấy thì nó thôi. Cái cưa đâu em nhỉ? Ra ở dưới kia cháu. Để anh đi lấy cưa đi cắm. Chén này cháu lấy cất ạ. Giờ không có khách. Khi nào có khách thì lấy ra này. Cắt để ấn cho. Đây. Mà bố biết đi đâu em nhỉ? Không biết bố đi đâu này. Mình đi ruộng đời không thấy ở nhà. Chắc là bố đi đâu đấy thôi. Cho bố đi chơi đâu đấy. Nó bị vậy. Nhìn nó đẹp mà, thế nào đấy mình bỏ ra em. Lúc nãy không được hái ít lá cây để cho vào. Nó bị gãy. Thơm thật đấy nhỉ anh? Em thấy cái nhận thân này đấy, cứ cắm để đấy đó, nó đẹp đấy. Cái này mai mình héo mà mình đi nhặt hoa khác mình thay này. Đây mình hoa dại nhiều lắm. Mà mình đựng nước này chắc cũng không héo được rồi em ạ. Cắm cho nước vào ấy thì nó có nước để hút này. Cho nó vẫn được 3-4 hôm. Mà cái bố về đấy cái bình hoa này để cái này chắc bố thích lắm anh nhỉ? Mình tiện mình để đây làm trang trí luôn.
Mà bố không thích hoa nữa nên là mình cứ cắm ở đây. Thì bên mấy cái tàu lá cây ở nhà thì mình cắm này cũng được. Cái nào lấy thì mình để ra. Nhìn đẹp hẳn ra em ạ. Ừ. Cái này mấy nữa mình đi đến chợ mình mua một cái khăn trải bàn đi, để giải qua cái bàn này nó đẹp. Ừ. Nào đi mua cái khăn về giải xong là mua xích để đựng nước nữa. Hoa này thơm thật đấy em ạ. Ừ. Mình cắm đây một tí thôi mà khu này nó cảm giác thơm hẳn luôn á. Đẹp nhỉ anh nhỉ? Ừ. Đẹp. Rất đẹp mà. Đẹp. Bố về rồi. Bố về à? Và con đấy bông hoa thì cắm đẹp thế. Vâng, vợ chồng con đi hái ít rau đi bán này. Mà đi ra đấy nhổ mấy cái củ cải đấy ngày trước mình để dày quá, với lại không có thời gian đi chăm sóc nên là không có củ, nên là con hái ít hoa này thì cắm mua. Hoa này cũng đẹp đấy. Đẹp mà. Còn thơm nữa chứ. Bố đi đâu về à? Sao nhìn mặt bố buồn đấy? Nãy bố đi ra ngoài kia về, xong là bố ra ngoài cũng gặp mẹ của con ở ngoài kia. Bố đi gặp mẹ con á? Và Ố, mà sao bố tự dưng hôm nay bố lại đi gặp mẹ con ấy? nơi bố cũng ra ngoài cũng gặp mẹ con, xong là hỏi chuyện là tại sao ngày xưa tức là bỏ hai bố con mình thì mẹ nó lại khác chạy đi, thì bây giờ hôm nay bố cũng đi gặp bố cũng nói chuyện các con. Thế mẹ con nói gì bố? Con cũng chả nói gì đâu, và ngày xưa bố tức là đấy cũng thiếu thốn nghèo khó nhiều quá thì nó cũng đi làm ăn xong lại gặp những bạn mới thì nó lại lấy bạn mới rồi. Thế mẹ của con bảo cái lúc đấy bà đi làm xong rồi về sau tức là lại gặp những bạn mới thì lại lấy bạn mới rồi. Thế là mẹ con cũng không quay về với hai bố con mình nữa rồi. Thôi bố ạ, giờ thì mẹ con thì cũng đã có cuộc sống như thế rồi. Với lại mẹ con ấy thì giờ cũng đã có người khác rồi ấy, có chồng rồi, nên là bố con mình cũng không phải suy nghĩ về chuyện đấy đâu. Mà bố đi gặp mẹ con này ấy, thì bố có nói gì về con không đấy? Không nói gì, gặp mẹ con đấy bố cũng không nói gì đâu với con đâu. Thế là mẹ con thế là cũng hỏi xem là đấy bố con có khỏe không, bảo con vẫn ở bình thường thế thôi. Vâng, thì bây giờ ấy thì mẹ cũng có cuộc sống riêng của mẹ rồi ấy, thì con cũng không muốn là bố con mình ra đấy thì là gây phiền phức cho mẹ nữa. Thì mẹ bây giờ cũng đã có chồng, có con, có cháu hết rồi, nên là mình cứ sống cuộc sống của mình thôi. Mẹ sống thế nào đấy, có hạnh phúc không ấy thì đấy là việc của mẹ thôi. Việc của bố con mình ấy, thì bây giờ cứ chăm lo cho cái gia đình này là được rồi. Vâng, bây giờ các con ạ, giờ hai bố con mình cứ sống ở thế này thôi thì nó thoải mái hơn thôi. Bây giờ bố cũng không nhớ về cái mẹ của con nữa. Con cũng như thế bố ạ. Nhiều khi nếu mà con nhớ mẹ thì con cũng chỉ thỉnh thoảng đi qua đấy thì xem mẹ sống thế nào thôi, thế là đủ rồi. Vâng. Thôi con ạ, hôm nay là bố cũng ra ngoài gặp mẹ con, là mẹ con cũng nói hết cả mọi chuyện rồi. Thế là bây giờ bố con mình cũng không suy nghĩ nhiều nữa. Thế là bố con mình cứ yên tâm thôi.
Vâng, thì chủ yếu quan trọng là mẹ sống tốt là được rồi bố ạ. Vâng. Thì hôm trước ấy thì con cũng lấy vợ con ấy thì cũng đi gặp mẹ con rồi. Đi ra con cũng đi ra đấy thì kiếm cái cớ để mà bảo là đi mua ô để mà đi gặp mẹ con ấy. Mẹ con cũng mong là bố đi gặp, lần sau bố gặp ấy thì bố cũng đừng nói cho mẹ biết. Thì con có sự xuất hiện của con ấy, con không muốn là mẹ con phải khó xử nữa. Vâng, hôm nay bố đi gặp, bố cũng không nói đến cái chuyện đấy đâu con. Hôm nọ hai vợ chồng con đi gặp mẹ thì mẹ cũng chưa biết là anh Tư là con trai của mẹ đâu. Vâng. Nên là chúng con đi gặp cũng chỉ nói chuyện bình thường, hỏi han nhau một tí thôi. Vâng. Nên là mẹ nhìn mẹ cũng rất là vui vẻ, nên nói chuyện cũng rất hiền lành. Nên là hai vợ chồng con cũng nói chuyện một tí xong là uống nước xong là về. Lần trước con đi gặp mẹ thì con cũng không nói cho mẹ biết là con của mẹ đâu bố ạ. Vâng, thế là đấy cái chuyện của con đấy, nó gặp mẹ thì nói chuyện đấy. Thì bây giờ con có nhận mẹ thì không nhận, cái này là cũng tùy con thôi, bố cũng không cấm đâu. Vâng, thì chắc con cũng không nhận đâu bố ạ. Thì con cũng không muốn làm phiền đến cuộc sống của mẹ nữa. Thì giờ mẹ cũng có cuộc sống mới rồi, mẹ cũng có con có cháu hết rồi. Nên là con cũng không muốn sự xuất hiện của con để phá vỡ hạnh phúc gia đình của họ nữa. Thôi anh ạ, trước anh cũng bảo là muốn biết mặt mẹ anh thì bây giờ anh đã biết rồi, biết mẹ anh sống ở đâu và nhìn thấy mẹ anh vẫn còn sống khỏe mạnh, vẫn còn làm việc bình thường thì bây giờ anh cũng yên tâm rồi. Thì bây giờ mình cứ sống cuộc sống của mình thôi. Nhưng nữa nếu mà lâu lâu ấy thì anh thấy nhớ mẹ ấy, thì anh lại ra nói chuyện với mẹ anh một tí thì cũng được mà. Thì bây giờ mẹ anh cũng chưa biết anh là con trai của mẹ ấy, thì lâu lâu anh cứ đi nói chuyện với mẹ anh bình thường, như người qua đường ấy, đi hỏi cái này hỏi cái kia. Nếu thế thì thỉnh thoảng thì mình nhớ mẹ thì đi ra đấy gặp thế cũng được. Bây giờ mình cũng không phải suy nghĩ về chuyện đấy nữa. Bây giờ thì anh cũng yên tâm rồi, biết mặt mẹ anh như thế nào rồi. Trước thì anh cũng mong ngóng gặp mẹ anh xem mặt mẹ anh thế nào, nhưng mà bây giờ thấy mẹ anh sống tốt thế là được rồi em ạ. Mà cả bố nữa, bố cũng đừng suy nghĩ về chuyện này nữa. Thì hôm nay bố cũng đã đi gặp mẹ, cũng biết được lý do rồi, thì bây giờ bố cũng đừng nghĩ nữa. Bố cứ yên tâm vui vẻ sống với hai vợ chồng con là được rồi. Rồi con ạ, thế là bây giờ bố cũng không suy nghĩ cái gì nữa. Bây giờ các con rồi, nuôi bố rồi, bây giờ bố cũng chả suy nghĩ cái gì nữa. Bố cứ sống tốt với vợ chồng con là được rồi bố ạ. Bố không cần phải suy nghĩ về mẹ con nữa đâu. Giờ mẹ con cũng có cuộc sống tốt rồi, nên là mình cứ sống cuộc sống của mình là được bố ạ. Bây giờ bố cũng ở với các con cũng để cùng với các con, tức là lo lắng việc này việc kia, chăm sóc cho bố cũng già rồi, cũng chăm sóc trong gia đình, cứ hộ các con là được rồi. Mong bố sống vui vẻ là được rồi bố ạ.